và Minh Tuân. Chào mừng tất cả khán giả quay lại với chương trình Come Come Out. À chị ơi, Sao em? hôm nay em sẽ giới thiệu chị đến với một bạn. Bạn ấy tên là Mong Manh. Mong manh nhưng mà có dễ vỡ không nhỉ? Dạ cái này thì mình phải hỏi bạn đấy mới biết được. Chào đón khách mời của ngày hôm nay. Hồi em mặc đồ con gái là em càng tiết chế hơn cái vấn đề tình cảm nữa. Tại sao em? Em sợ á, giống như là người ta đến với mình vì cái gì lợi một cái lợi ích. Em lên là Zalo đó, cái tiệm quanh đây đó, cái vô kết bạn với em cũng nói chuyện rồi nhà ở đâu, bao nhiêu tuổi, làm nghề gì rồi vậy đó. Cái hẹn đi uống nước. Anh hết tiền rồi, anh chưa lãnh lương, đi với em anh được gì? Xin chào bạn Mong Manh. Wow. Cái tên Mong Manh nhưng mà người thì không có mong manh chút xíu nào hết. Xin chào em. Trời ơi, đeo cái chiếc vòng đẹp quá luôn. Dạ xin chào quý vị khán giả, xin chào hai vị MC. Em tên là Lê Trung Hiếu, 22 tuổi, em đến từ cái Bè Tiền Giang. Vì sao em chọn nickname là Mong Manh? Từ cái lúc em đi làm nghề á, thì mấy chị cứ suy nghĩ hoài, không có biết đặt cái tên gì. Nó thôi bây giờ em bự quá, đặt ngược lại đi cho thôi vậy em lấy cái tên thì cho nó thật là lạ đi. Anh cho khi em ra giới thiệu mà em bước ra vậy mới hớp hồn được khán giả. Hot phê đúng không? Dạ. Nó khá là hài hước á, và anh nghĩ là rất nhiều khán giả thích cái tên này của em đúng không? Dạ. Rất là dễ thương và ấn tượng. Cho anh hỏi về cái câu chuyện tuổi thơ của Mong Manh nhá. Tuổi thơ của em nó có yên ổn không? Hay là nó có khác biệt gì so với các bạn khác không? Cái tuổi thơ thì cũng bình thường như bao người khác thôi. Đến khi em học khoảng lớp 7, lớp 8 thì cái thay đổi nó lạ hơn, chăm chút vào cái vẻ bề ngoài hơn, thích có kiến, dòm ở trong gương cái lặn tới lặn lui hoài vậy nè. Chắc ngày nhìn chắc mấy chục lần hả? Dạ. Rồi thích lên mạng xem áo đầm, áo dạ hội rồi vậy đó, thích nó lạ hơn người khác. Nói chung là tất cả là cứ xem đồ con gái thôi. Dạ. Em có những thói quen đó thì gia đình của em có phản ứng gì không? Còn nhỏ mà mình còn ngại, mình còn kín đáo, cho nên là gia đình chưa có biết rõ. Rồi đến khi nào mà em mới phát hiện ra cái giới tính thật của mình, lại mình chắc chắn mình là như vậy? 15, 16 tuổi, học hết lớp 9 là nghỉ. Ở trong cái khu của em cũng có mấy chị đi hát đám tiệc, rồi đi cúng, đi hát miễu rồi vậy đó. Rồi em đi theo, mấy bà dẫn đi, rồi em cũng thấy thích. Là từ lúc đấy đến bây giờ là em làm nghề đó? Dạ. Bao nhiêu năm rồi? Bao nhiêu năm rồi? Em học nghề hồi lúc nghỉ học lớp 9 đó là khoảng 15, 16 tuổi vậy. 15, 16 tuổi, hôm nay em được bao nhiêu rồi? Hiện nay em 22. Là 6 năm. Dạ. Cái đó là gọi là hát hầu đồng. Dạ không, hầu đồng là ở ngoài miền Bắc. Còn trong Nam mình gọi là cái gì? Ở miền Nam mình gọi là múa bóng rổi, là cái miễu ủng hộ người ta mời mình mời bà về hưởng nước hưởng hương, hưởng hoa hưởng quả, độ cho dân lành, cầu cho quốc thái dân an, mưa hòa gió thuận. Cảm giác của em khi được làm cái nghề này nó là như thế nào hả? Mình được bước ra sân khấu thì mình cảm thấy hạnh phúc, mà bữa nào mà ở nhà chừng 2 ngày là buồn lắm. Em tới mùa cúng là em đi cúng, tới mùa cúng tháng 2, tháng 3, tháng 4 là mấy ngày rằm rồi đó, là có thể một ngày chạy 3, 4 rạp. Rồi mấy ngày thường thì một đám, 2 đám, còn hết mùa thì đi hát đám tiệc. Rồi em cũng biết múa đó, là em đi xiết cho kèn tay rồi. Một tháng là đi khoảng trên 25 ngày. Lâu lâu mà ế chừng 3 bữa là nằm ở nhà buồn vậy lắm. Khi nào em mới có ý định là mặc đồ nữ, không còn mặc đồ con trai nữa? Để coi em học năm 15 tuổi đi, bắt đầu em biết múa chập chững rồi, mặc đồ con trai ra sân khấu cầm cái món đồ lên múa, nó không có duyên bằng khi mặc đồ con gái. Dạ. Mấy chị cứ kêu thôi cưng mặc đồ con gái đại đi. Là lúc đầu em đi múa hát em vẫn mặc đồ con trai? Dạ. Bắt đầu mắc cỡ lắm, đi múa đồ vậy đó, rồi sợ người ta biết, sợ người ta nói, người ta đồn rồi vậy đó. Mấy bà kêu thôi lộ đi mặc đồ con gái đi, cái mới đầu em cũng không chịu nữa. Sau đó nữa cái nhỏ bạn em nó cho em cái đầu tóc giả đó, cái em đi mai bỏ dài em bận luôn. Cái cảm giác của em khi mặc áo dài vào em thấy như nào? Thích, lạ. Hồi đó là soi gương nhiều, bây giờ mặc vô còn soi nhiều hơn nữa. Ủa bây giờ cái tóc này là tóc thật của em? Yeah. Cái việc mà em làm nghề đó đó, nó có đủ cho em nuôi sống bản thân em không? Đủ nuôi sống bản thân em với nuôi ba má em. Cái cuộc sống ở dưới quê của em thì nó không cái cần cái chi phí cao lắm. Tại vì có vườn, có ao, rồi nuôi gà rồi thì mình muốn ăn cái gì là có sẵn, ở vườn. Dạ. Phản ứng của bố mẹ Mong Manh khi mà thấy em mặc đồ nữ á? Mới lúc đầu á là em không có dám mặc đồ ở nhà, là em mặc đồ con trai bình thường này, cái em đi ra quán xách đồ ra đó mới thay bộ đồ nữ, rồi mới đội tóc giả lên đi. Đám làm xong là phải về đó ghé thay bộ đồ. Thay bộ đồ con trai mới đi về nhà. Nếu như về sớm á là phải ghé đó thay bộ đồ mới về nhà. Còn cực quá ha. Dạ, rồi nửa đêm thì bận cái áo khoác cái chạy về nhà luôn.
mà về giặt treo lên, cái ba má mới thấy. Mà má có hỏi không? Họ nói, ba má nói trời ơi thôi giờ nó mai áo dài nó bận luôn rồi. Nói ba má biết luôn rồi. Dạ, nói trong cái sự thất vọng thôi chứ không có la rầy hay là cấm cản gì em hết. Rồi lúc đấy thì em có giải bày mình với bố mẹ em hay là em để cho bố mẹ suy nghĩ như thế thôi? Cũng buồn trong lòng lắm, sợ ba mẹ buồn. Rồi cũng nói thôi giờ con cái duyên số của con đi cúng bà, thôi ba má đừng buồn. Con tiên ở trên trời rồi bị đài xuống trần gian, mẹ cứ coi con như vậy đi. Giờ con phải đi múa hát, con làm vui cho bà, cho nên ba mẹ cũng không có nói nữa. Thời gian em làm nghề đó, em làm giả một người con gái để em múa như vậy á, thì có bao giờ bị gièm pha bởi những người xung quanh không? Dạ cũng có. Mới lúc đầu á là người ta biết em đi múa đi hát, nhưng mà người ta không có biết là em làm được những cái tiết mục như vậy. Rồi người ta cũng nói má em á, bà là không có cháu nội rồi tiệt tử tiệt tôn, tại vì có mình em là con trai. Nhưng mà nói cái câu tuyệt tự tuyệt tôn là ác miệng lắm nha. Người đời mà nói những câu nói rất là ác, không biết cảm xúc người khác như thế nào mà nói dễ sợ. Má em cũng buồn trong lòng, nhưng mà má em nói thôi kệ nó, làm vậy nó nuôi tôi được rồi. Với lại từ em đi làm lúc đầu ba má cũng lo là tại vì sợ em gia vào mấy cái tệ nạn xã hội, sống tiêu cực không có tốt. Nhưng mà từ khi mà em đi làm rồi em lo cho gia đình hay là làm mồ mã rồi cho ông bà, thì người ta dòm với cái ánh mắt khác. Má em cũng đỡ lo. Em làm em cũng có chút đỉnh, em trưng diện cho bản thân, em mặc đồ đẹp, em mua được xe Honda, mua xe mới đi, cái đồ mình trúng số, người ta chào đón mình hơn, người ta thích mình hơn, người ta thích tiếp xúc với mình hơn. Rồi người ta không có còn những cái định kiến như lúc trước nữa. Giống như gặp em là vui lắm, rồi này kia không có nói như hồi xưa. Giống như thấy lên trên mạng hay YouTube hay Facebook gì đăng qua mấy cái clip em múa xe múa lu rồi đó, người ta nể mình. Em mình làm được vậy, cháu mình làm được vậy đó, hay quá. Người ta hãnh diện chứ không có còn cái sự mà nhìn ngó hay là kỳ thị nữa. Cái giai đoạn mà em học nghề đó, nó có nhiều khó khăn không em? Học nghề cũng khó lắm. Cái lúc em siết em học giữa thăng bằng á, em múa cái cây bông huệ đầu tiên á là em học 1 tháng á, em mới buông tay ra rồi em giữ thăng bằng. Múa một cái cây bông huệ buông cái tay ra mà múa rất là hay. Ai dạy em hay là em tự học? Lúc đầu là em học một bà thầy là ở gần trong xóm, cái em cũng siết được đồ thăng bằng là em giữ trên môi trên mặt đi, là siết bàn ghế rồi đó là em giữ thăng bằng trên mặt. Thì bả về nhà, bả đi qua bên tỉnh khác bả ở, thì em mới ra cái bà Tư, một bà thầy khác nữa. Rồi em ra em xin em học tiếp, rồi ra bà Tư bác bắt đầu dạy em múa đồ đầu, em đội đầu thì em đội trống, em đội lu rồi mới được. Ủa em, nếu như mà em tập làm những cái khó như vậy á, trong lúc học á, em có bị những cái tai nạn gì không? Dạ có, siết mới đầu siết bông qua, rồi cái sau này em học quay dĩa rồi đó, rồi hất lên nó hứng không được, cái nó rớt vô mặt, cái bầm mặt bầm mại hết trơn luôn. Rồi cái môi em giờ còn 2 cái thẹo nữa, là cái dĩa nó rớt vô. Ví dụ nó rớt chỗ này là cái phần mềm, còn nó rớt chỗ này là có cái răng ở trong, nó chịu lại, cái nó bị hở ra luôn. Rồi đến bây giờ em làm được nhiều mấy cái bài biểu diễn xiếc không? Em đã làm quen rồi thì em để bất cứ cái vật gì lên em cũng giữ thăng bằng được hết. Bây giờ em múa được tất cả bao nhiêu loại rồi? Múa lu, múa bông huệ, múa dĩa, múa đất rượu, múa long công, múa cần nhạo, rồi múa bàn ghế, cũng nhiều rồi múa xe Honda. Xe Honda để xe Honda lên em đội lên đầu mình đó hả? Dạ. Tính tới bây giờ là em học qua được 5 người thầy. Bây giờ cho anh hỏi về tình yêu của em. Từ hồi mà em phát hiện cái giới tính của mình á, là giống như thấy con trai đồ rồi thì cũng thích giỡn hết thôi, chứ hồi đó giờ không có dám yêu đương gì hết trơn á. Sao vậy? Sao không dám yêu đương? Mới lúc đầu á là còn mặc đồ con trai á thì cũng có thử tìm hiểu qua những cái gay, 2 người quen với nhau, nhưng mà cũng chỉ tìm hiểu thôi chứ chưa có đi mà cái gì mà yêu thương sâu đậm hết. Là cái từ hồi em mặc đồ con gái là em càng tiết chế hơn cái vấn đề tình cảm nữa. Tại sao em? Em sợ á, giống như là người ta đến với mình vì cái gì một cái lợi ích, giống như lợi dụng mình thôi chứ không thương mình thật lòng. Mà em nói những cái trường hợp ngộ lắm chị. Em lên là Zalo đó, cái tiệm quanh đây đó, cái vô kết bạn với em cũng nói chuyện đồ nhà ở đâu, bao nhiêu tuổi, làm nghề gì đồ vậy đó. Cái hỏi xong cái hẹn đi uống nước. Anh hết tiền rồi, anh chưa lãnh lương. Em nói vậy hả? Vậy thôi anh ở nhà ngủ đi, chừng nào lãnh lương đi là dẫn em đi. Mời đi mà xong nó hết tiền. Dạ. Rồi có người mà
còn quá đáng hơn nữa. Cũng ra nói chuyện vậy đó, cái hẹn đi chơi, hẹn đi uống nước rồi vậy đi với em anh được gì? Đi với em anh được cái gì? Anh được cái gì? Hỏi giờ anh muốn cái gì? Em có tiền không? Em có tiền không? Trắng trợn như luôn hả? Dạ, cái em lên trên mạng á, em tìm mấy cái giấy tiền vàng mã đó mà đâu có cái bà đó bà mập y như em vậy nè, bà bưng một mâm vậy nè, giấy tiền vàng bạc có chiếc xe hơi với cái nhà lầu bưng một mâm chuẩn bị đi đốt á, em gửi qua. Với em lên em lấy một cái hòm mà cẩm xà cừ, em nói 2 món này anh thích món nào? Ông nói là thôi em để em xài đi, rồi có người chặn em luôn. Nói chung là rất là nhiều cái trường hợp đó, nhưng mà em hai cái tấm hình đó em vẫn còn giữ trong máy em sử dụng. Là nếu ai mà Dạ. hỏi là gửi liền đó. Gửi liền. Bữa nào gửi chị hai cái đó coi. Chị ơi chị không cần dùng đâu nha chị nha. Không, có những lúc chị cũng phải cần dùng chứ. Cái cách của mong manh sử dụng từ ngữ Rất là của có mình duyên. rất là có duyên, với lại rất là duyên dáng nha, nhẹ nhàng Em lắm. gửi liền hả? Có những cái điều gì mà nó khó khăn lắm trong quá trình mà em làm nghề như vậy không? Có một lần đó em đi là kỷ niệm trong cuộc đời em là 6 năm làm nghề. Là giống như bữa đó em đi xiết cái đám đó ở thành phố Vĩnh Long, thì kêu càng tay lại là bà má chồng kêu, là bà vợ của cái ông chết kêu. Em xiết cái chén cơm em để lên trên cái đầu cây là có mang một cái ý nghĩa, hoặc là em rót rượu bằng đầu em sẽ dâng cúng cho người đó một cái món đồ gì trước, rồi bắt đầu em mới xiết những cái tiết mục mà biểu diễn nghệ thuật. Thì em đang quỳ em lại nè, cái chị đó là con dâu của ổng á, hất gì nè, hất 3 cái chén cơm mà cái chén bằng sành nó bể nát luôn. Trời ơi, em mà người ta coi nào đứng bít cái đoạn đường đó luôn. Và bữa đó khoảng nhiều người lắm mà em run hết trơn luôn, em không biết xử lý làm sao luôn á. Mà la làng lên, ba tôi còn sống không có chịu ba cái này, ai muốn mấy người, ai kêu mấy người lại. Nhưng mà chỉ có một cái chị đó thôi, còn mấy bà dâu khác á thì đưa ra xin lỗi em. Mà em buồn, nói chung là hụt hẫng. Bị tổn thương đúng không? Dạ, nói chung là về 3 ngày em cũng không được. Tức á. Dạ. Sao người ta đối xử mình như vậy? Giống như chị cũng biết, ví dụ như một người ca sĩ mà đang đứng trên sân khấu mà người ta chọi cái chiếc dép, người ta chọi một cái vật thể lạ gì lên thì nó Rất là buồn. nó buồn, mà nó tổn thương, nó đau lòng lắm. Rồi cũng trong một đêm đó luôn, làm xong đó là chạy xô ra đằng kia đó, cũng gần đó. Mà bữa đó cái ông mất là 100 lẻ mấy tuổi lận. Tại mấy cái người con của ông là cũng 70 80 hết rồi. Cái em rót rượu em cúng, em rót ở ngoài sân, xong cái em quỳ em lết vô cái bàn dông, em rót 3 ly rượu em cúng xong là em quay ra cái bà cô đó là con gái của cái ông mất đó. Thì em mời cái cô đó cô uống, thì em đang đổ chai rượu em rót như này, em coi mời cô, cái bà cầm cái khăn á, bà lau mồ hôi cho em vậy này. Mà cái đó là nước mắt em nó trào ra. Hồi nãy không có khóc mà đi lại đây khóc. Thì em thấy nó quá khác biệt giữa hai cái đám như vậy đó. Ở đằng đó người ta đối xử với mình vậy, mà lại đây người ta đối xử với mình vậy. Mà thật sự em đi làm nghề, em múa cái dĩa hay cái gì á mà rớt xuống á, hay nhiều khi xiết bàn mà nó đụng với trên á mà nó rớt á, thì em về á, em suy nghĩ á, em buồn, em ngủ không được mấy bữa vậy đó. Sao ngủ không được? Mình giống như là mình cái gai sân khấu nó mới được trọn vẹn, mình buồn. Không, bản thân chị đi hát có những lúc cũng không suôn sẻ nữa. Đâu có ai mà làm 100 lần mà được 100 lần đâu em. Có những lúc chị đi hát chị bình khang tiếng hát không hay chuyện bình thường, ai cũng vậy thôi. Nên em đừng có buồn những chuyện đó. Ví dụ bữa đó em làm bể cái gì á là em đơ chương trình cái sân khấu á, là em về là em đã ngủ không được rồi. Mà bữa đó mà bị như vậy nữa, nó đau gấp 3 gấp 4 lần, gấp 100 lần. Nó đau gấp 3 gấp 4 lần, gấp 100 lần cái chuyện mà em làm rớt đồ. Mà em nhớ hoài suốt cuộc đời em không quên. Là ngoài chuyện đấy ra thì cái con đường làm việc của em nó vẫn ổn đúng không? Dạ. Không ạ? Vẫn ổn định. Thì cứ đi rất là nhiều chỗ. Ở miền Nam á, từ ngoài Bình Thuận về đây là em đi giáp hết rồi.
Tỉnh là em cũng có đi rằm tháng 2 rồi á. Cái đêm 14 á là em cúng ở Gò Công, là 11 giờ xong là sáng 6 giờ em có mặt ở Sa Đéc rồi. Tới 12 giờ trưa bắt đầu em chạy lên trên Sao em đi nhiều vậy? Sao em có Cần sức Duộc. khỏe? Những cái đám miễu người ta kêu trước lâu lắm chị, mấy ngày tốt á, người ta kêu trước em 3-4 tháng. Nên bắt buộc mình phải đi. Cho nên em bắt buộc phải đi. Em đi em chạy liên tục 10 bữa rồi em đi không nổi, bệnh sốt, bị trúng nắng rồi em múa rồi mình mẩy mồ hôi nhiều, cái em về tối em tắm, lúc đó em không biết em tắm á, em bị trúng nước, em bệnh em sốt, em nằm em run như nè. Tới nhà tới pha sáng là 4 giờ thức dậy đi, nó rồi em nói thôi giờ tôi mệt quá trời rồi, bây giờ mấy bà chở tôi đi tôi chạy không nổi. Ra tới ngoài dán mâm vàng đồ cúng á, rồi làm cúng rồi thì tôi nói thôi nay em đuối lắm, mấy chị gánh giùm em, mình vẫn có mặt trừ khi nào mà em bệnh hay là đến mức mà phải nhập viện thôi, chứ không bao giờ em bỏ ngang. Thường xuyên biểu diễn dưới cái hình ảnh của một người con gái đó, thì Mong Manh đã chuyển giới chưa? Dạ chưa, em chỉ mặc đồ nữ thôi, còn ở nhà đồ thì em vẫn mặc đồ nam bình thường, tóc thì cột lên vậy đó, quấn lại. Mà nay là ba năm mấy nay là không có mua đồ con trai, nó mặc đồ cũ không à. Tóc em dài nè, rồi em đi đám tiệc nhà người quen hay bà con vậy đó là em mặc đồ nữ luôn, chỉ về nhà là em lột ra hết. Rồi em có ý định sẽ chuyển giới không? Ra tạm thời thì bây giờ là em chưa có cái ý định đó là chuyển giới, phần trên hay phần dưới thì em chưa có suy nghĩ tới. Giờ em lo chứ em làm có tiền lo cho má em, tại vì má em bệnh hoài. Mình cũng kiếm một số vốn đặng để dành cho cái tương lai sau này. Với lại em múa đồ nặng vậy đó thì khoảng 5-10 năm nữa nhiều khi yếu sức mình múa không nổi, múa không được nữa. Yeah. Ở nhà thì cũng có giường tược, em đi thôi về nhà em vẫn xịt thuốc, rồi em đi tưới phân cây rồi bình thường. Có bao giờ ở gia đình em kêu em bắt em lấy vợ không? Ba má thì không có, nhưng mà mấy cô mấy chú bắt không có bắt, giống như nói kêu phải không? Kêu thôi giờ mày làm mày tung tăng vài năm đi rồi mày cắt tóc lên mày cưới vợ đi. Nói trời đất ơi, ở đây giờ ai không biết con mà lấy vợ, cưới vợ. Rồi có bà kêu em á là bây giờ mày cưới vợ đi, mày dụ con nào ở cho có bầu đi rồi đẻ ra rồi mày đi giải phẫu suối kỳ vậy. Nói trời đất ơi, nhưng mà chị thử đặt trong trường hợp chị có một đứa con gái hay chị có một đứa cháu nội cháu gái gì mà lấy phải một người như em thì cái chị nghĩ sao? Cái chị sẽ thấy như thế nào? Là bà im luôn, không có còn đường để trả lời nữa. Nhưng mà em thấy cũng nhiều trường hợp á, bạn em gây kính cứ lấy vợ có con rồi, nó đi làm công ty rồi nó quen với cái bạn trai, nó chụp hình nó đi chơi, nó trà sữa nó chụp đăng lên Facebook vậy nè, thì con vợ nó thấy, cái con vợ nó mới là nghe chửi lên, rồi cái thằng quýnh nó luôn, quýnh con này luôn, lấy nắm bảo hiểm đặng quýnh con này, đập đầu con này luôn, con này đi báo công an khóc hụ vậy nè. Cái em đứng ngoài đường em đợi, giống như em cũng đợi thằng chồng ra đi đám chung thì nó khóc hụ vậy đó, em cũng khuyên em nói thôi vậy bà bỏ nó mẹ cho rồi đi chứ ở vậy sao mà ở. Cái nó bà khóc lên nữa, nó nói em biết mà bây giờ em quậy quá rồi, em tại vì em thương con em phải chịu đựng. Nhưng mà em thấy như em vậy nè, em thoải mái, em muốn đi giờ nào đi, em muốn về nào về. Ví dụ như em đi một giây đám đó là khoảng 5 ngày 10 ngày thì em sẽ nói với ba mẹ em. Vậy em có cái dự định gì cho bản thân mình hoặc là gia đình mình ở trong tương lai không? Mong muốn của em là bây giờ gắng dành dụm để sửa chữa lại căn nhà, rồi để trước là thờ ông bà thầy tổ, cho em có được cái như ngày hôm nay. Em cũng đỡ hơn rất là nhiều người, cũng có ăn, có tiền, mình làm đẹp, mình đã may mắn hơn những cái chị chuyển giới khác. Thay mặt chương trình thì chị và Tuân chúc em gặp được nhiều may mắn. Dạ. Và chúc em có nhiều show nữa. Và những cái chuyện mà không đáng buồn thì em đừng để trong lòng. Tại vì cuộc đời này có nhiều thứ để mình phải lo, nên mình không nên buồn những cái chuyện mà nhỏ nhặt đó. Có lẽ là họ vô tình họ làm cho mình tổn thương, nhưng thì thôi mình lấy những cái gì mà hạnh phúc nhất của mình, hay là những gì may mắn nhất của mình, niềm vui của mình mà mình làm động lực mình sống. Mình sống tốt mình sẽ gặp được nhiều may mắn đến với mình. Em cảm ơn chị, cũng như anh Tuân, cũng như chương trình. Cảm ơn Mong Manh đã đến với chương trình. Và cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình ngày hôm nay. Và hãy đón xem chương trình Come Out Bước Ra Ánh Sáng được phát sóng vào lúc 8 giờ sáng thứ hai hàng tuần trên kênh YouTube của MCV Media và cổng thông tin Netbuds. Tất cả mọi thắc mắc thì xin mời mọi người hãy gửi tin nhắn về cho fanpage Come Out Bước Ra Ánh Sáng để có được câu trả lời trực tiếp và nhanh nhất nhé.
Bây giờ thì xin chào và hẹn Hẹn gặp gặp lại.